Có nhiều khi mình muốn bỏ cuộc. Nhiều khi có nhiều người có thể nghĩ là mình khùng. Và lúc đó là những cái lúc mà mình cảm nhận được cái sự khó khăn của cái việc mà bị bệnh nó ảnh hưởng đến cuộc sống mình như thế nào. Và mình cũng giống như bao nhiêu bạn trẻ khác, cũng có một ước mơ, cũng có một hy vọng là Sài Gòn sẽ thay đổi cuộc đời của mình. Tạo cho mình cái động lực nhiều hơn cho cái việc mà từ bỏ Sài Gòn để tìm một cái khu vườn, sống một cuộc đời của mình. Mình không có đủ tài chính để mình có thể mua được một mảnh vườn ở Đà Lạt. Đến tháng 2 năm 2022, mình bắt đầu bỏ Sài Gòn. Chào mọi người đến với kênh của mình. Video này sẽ hơi dài một chút bởi vì mình hy vọng cái video này có thể chia sẻ và tạo cảm hứng cho những bạn đã, đang và sẽ bỏ phố về vườn. Mình đã ở Sài Gòn một thời gian rất là dài và hơn 15 năm ở Sài Gòn thì Sài Gòn cho mình mọi thứ. Sài Gòn dạy cho mình cách kiếm tiền và lúc này khi mà đồng tiền bắt đầu tha hóa mình tham lam tiền bạc nhiều hơn. Và mình cũng giống như bao nhiêu bạn trẻ khác, cũng có một ước mơ, cũng có một hy vọng là Sài Gòn sẽ thay đổi cuộc đời của mình. Mình lao vào vòng xoáy kiếm tiền. Mình mở công ty với những anh em cùng chung chí hướng về công nghệ. Do sự ngông cuồng của tuổi trẻ, sự non nớt, thiếu hiểu biết, thiếu kiến thức của mình đã làm cho công ty chia năm xẻ bảy chỉ sau một vài năm. Cho đến nay thì công ty mình vẫn làm việc bình thường tại thành phố Hồ Chí Minh và được điều hành bởi mình và một người em họ của mình. Và các nhân viên, nhân sự trong công ty thì đang hoạt động 100% trực tuyến, miễn là nơi nào có internet là có thể hoạt động được, và phân bổ khắp Việt Nam, không phụ thuộc vào địa lý. Và cũng chính nhờ công ty mà mình bắt đầu trưởng thành lên từng ngày, hiểu được cái quy trình vận hành, hiểu được cái khách hàng, hiểu được mọi thứ mà Sài Gòn dạy mình. Mình cũng đã từng xem Sài Gòn như là một cái quê hương thứ hai của mình, và cũng sẽ dự định là sẽ ở Sài Gòn luôn, bởi vì cái cuộc sống ở Sài Gòn quá quen thuộc với mình. Từ bà bán cà phê, từ quán phở mình hay ăn thường xuyên, và từ những cái góc nhỏ ở trong ngôi nhà của mình mà mình chăm chút hàng ngày, nó làm cho mình khó có thể bỏ được Sài Gòn. Bản thân mình là người hướng nội cho nên mình nghĩ là những bạn hướng nội thì có xu hướng là quay về bên trong của mình nhiều hơn và thích làm những cái công việc chẳng hạn như chăm sóc cây cối nhà cửa hoặc là yêu thiên nhiên động vật. Cho nên trong những cái thời gian rảnh rỗi ở Sài Gòn thì mình luôn luôn có xu hướng là trồng cây và chăm sóc cây cối. Mình nhìn nó lớn hàng ngày mình cảm thấy rất là hạnh phúc và vui. Những cái ý nghĩ về việc có một cái khu vườn nhỏ khi mà về già để chăm sóc nó thì nó cứ len lỏi vào tâm trí của mình, và thời gian mà mình rảnh rỗi thì mình lại nghĩ về nó nhiều hơn. Nhưng mà mình chưa bao giờ đủ dũng cảm để có thể bỏ nó, để có thể tìm đến nó. Và có quá nhiều thứ ở Sài Gòn mà mình không dám đánh đổi để mình có thể bước ra khỏi Sài Gòn. Và những cái thứ mà Sài Gòn mang lại cho mình thì làm cho mình nản lòng, và Sài Gòn tiếp tục níu chân mình lại. Vào một hôm thì mình sửa cái pallet gỗ để đựng những cái chậu hoa, và mình dùng cái máy cắt để cắt cái pallet gỗ, thì vô tình cái máy cắt nó văng ra, dính vào cái pallet nó văng ra, nó làm cho mình phải đi khâu 10 mũi. Thì cái thời gian đó mình rảnh rỗi, thời gian đó mình phải treo ngược cái chân lên, bởi vì nếu mà không có treo ngược cái chân lên thì máu nó sẽ không chảy ngược về tim được, và nó sẽ rỉ máu ra cái vết thương miết. Cho nên là thời gian rảnh rỗi đó mình đã nghĩ tới việc là có nên bỏ Sài Gòn hay không. Và cũng chính nhờ cái thời gian rảnh rỗi đó tạo cho mình cái động lực nhiều hơn cho cái việc mà từ bỏ Sài Gòn để tìm một cái khu vườn, sống một cuộc đời của mình. Đến tháng 2 năm 2022, mình bắt đầu bỏ Sài Gòn. Và thực sự để bỏ Sài Gòn thì mình chỉ lựa chọn một mục tiêu duy nhất thôi, đó là sẽ tìm một cái khu vườn, một cái mảnh vườn để mình có thể tự làm vườn được. Và lựa chọn mục tiêu đó, nhưng mà để bỏ được Sài Gòn thì không hề đơn giản. Bởi vì công ty đang vận hành với số lượng nhân sự như vậy, và những người đang mưu sinh trong doanh nghiệp của mình phải làm sao biến cái doanh nghiệp của mình thành một cái doanh nghiệp trực tuyến. Mọi người có thể làm việc mọi nơi mà không bị giới hạn không gian địa lý.
ai cũng có thể ngồi tại nhà mình là làm việc được. Điều đó thực sự khó. Ngoài ra thì còn rất nhiều thứ đi theo cái doanh nghiệp của mình nữa, chẳng hạn như là tổng đài điện thoại, rồi các cái mảng data center. Công ty mình là chuyên về phần mềm trên nền tảng web, website, hosting, domain. Thì video này không có phải là để quảng cáo công ty mình, nhưng mà mình chia sẻ để hiểu được, mọi người có thể hiểu được là để mà chuyển những cái dịch vụ đó, nếu mà ai ở trong ngành này thì data center sẽ chứa những cái con server. Những con server đó sẽ chứa những cái website hoặc là những cái ứng dụng ở trên đó. Thì mình phải chuyển tất cả các cái nền tảng này thành nền tảng trực tuyến hết. Có nghĩa là thay vì sử dụng server vật lý thì mình sẽ chuyển những cái server đó thành server cloud hết, cloud server. Thì những cái cloud server này mình sẽ vận hành từ xa và mình sẽ thuê ngoài một cái dịch vụ. Những cái data center lớn thì họ sẽ có những cái cụm server như vậy, và mình chỉ thuê những cái con server, cloud server nhỏ cho nó thôi, một cái không gian cho nó để mình chứa. Mình sẽ set up những cái phần mềm của mình để mình chứa website và chứa app cho khách hàng. Thì sau đó là những cái vận hành về nhân sự, rồi về những cái vận hành về nền tảng phần mềm, rồi hợp đồng và chuyển thành hợp đồng về điện tử hết. Và những cái hợp đồng trực tuyến thì mình sẽ phải sử dụng những cái dịch vụ thuê ngoài hết. Thì lúc đó mình mới có thể vừa vận hành công ty mà vừa có thể làm vườn được. Và cái thời gian đó thì thực sự mình phải mất gần 1 tháng để có thể bỏ hết mọi thứ ở Sài Gòn và chuyển công ty mình thành một cái doanh nghiệp hoàn toàn hoạt động trực tuyến. Có nghĩa là nhân sự sẽ hoạt động khắp nơi, không có giới hạn không gian địa lý, và mình đã làm được điều đó. Cái khó khăn tiếp theo của mình khi mà bỏ Sài Gòn đó là ở Sài Gòn một thời gian dài như vậy thì mình sẽ có những tài sản nhất định ở Sài Gòn, và trong cái năm đầu tiên sau khi mình bỏ Sài Gòn thì mình mất nhiều thời gian để quay trở lại Sài Gòn. Gần như là 1 tháng mình có thể đi 2-3 lần như vậy. Và cái việc đầu tiên khi mà bỏ Sài Gòn đó là mình về Đà Lạt, về lại nơi mà gia đình mình đang sinh sống. Dự định ban đầu của mình sẽ là đi Đà Nẵng. Ngày xưa không phải là Phan Rang mà mình sẽ đi Đà Nẵng. Bởi vì trước cái thời gian, trong cái thời gian mà ở Sài Gòn thì mình đi du lịch nhiều. Mình đi du lịch khắp Việt Nam và cũng có những cái quãng thời gian trải nghiệm những cái văn hóa địa phương ở Việt Nam. Thì mình thấy ở Đà Nẵng cuộc sống nó thật sự thoải mái. Người Đà Nẵng thân thiện, dễ thương. Và lựa chọn của mình đó là mình sẽ đi Đà Nẵng chứ không phải là đi Phan Rang. May mắn thay là trong công ty mình có một bạn này ở Phan Rang, và bạn này rất là dễ thương. Mình cũng đã đi Phan Rang vài lần. Mình cũng không có nhiều văn hóa, nhiều trải nghiệm ở Phan Rang. Và mình quyết định đi xuống Phan Rang bởi vì Phan Rang rất là gần Đà Lạt. Mặt khác thì mình không thể nào mua vườn ở Đà Lạt được, bởi vì cái vườn mà mua ở Đà Lạt thì với cái giá thành hiện tại ở Đà Lạt nó quá đắt. Một mảnh vườn mình không có đủ tài chính để mình có thể mua được một mảnh vườn ở Đà Lạt. Bởi vì cái Đà Lạt bây giờ hiện tại mức độ bê tông hóa rất là nhiều. Ngoài ra thì vườn ở trên đó giá nó tương đối cao so với bản thân mình. Cho nên mình quyết định là sẽ tìm một nơi mà đất vừa rẻ, chi phí không quá đắt đỏ, để mình có thể phát triển một cuộc sống mới nó dễ dàng hơn. Thì Đà Nẵng thì nó hơi tương đối xa so với Đà Lạt, cho nên nếu mà mình muốn quay trở lại Đà Lạt để thăm gia đình thì nó cũng sẽ khó khăn cho mình hơn. Cho nên mình quyết định là mình sẽ đi Phan Rang thử trước. Trong quá trình mình đi Phan Rang thử trước thì mình đã bắt đầu có những cái tín hiệu đầu tiên ở Phan Rang. Trong vòng 2 năm thì từ tháng 2 năm 2022 cho đến khi mà mình làm video này thì cuộc đời mình đã sang một cái chương mới, một cái chương mà có rất là nhiều sự thay đổi chóng mặt. Thì trong video mình cũng sẽ chia sẻ từng giai đoạn này. Ngày 10 tháng 3 năm 2022, mình đã có thành viên đầu tiên trong gia đình của mình. Đó là mình đón em Sỏi về nhà. Sỏi là một trong những thành viên trong đại gia đình của mình. Hiện tại dành cho những bạn mà chưa biết về mình thì mình sống độc thân và chưa có gia đình. Mình đang sống chung với một người em họ. Hai anh em thì cùng chung vận hành công ty và quản lý toàn bộ công ty. Ngoài ra thì hai anh em cùng chung quan điểm sở thích là sống độc thân và lựa chọn cái cuộc sống riêng của mình. Sỏi cũng được xem như là một bước ngoặt trong cuộc đời của mình. Việc đầu tiên của mình khi về Đà Lạt thì mình hay vào chợ Tốt để tìm chó và
Cái câu chuyện này thì mình đã kể ở một số video trước đó rồi. Nếu mà bạn nào theo dõi kênh thì cũng sẽ biết được là sỏi đến với mình như thế nào. Đó là câu chuyện về sỏi, một bước ngoặt đầu tiên của mình khi mà bỏ vốn về vườn. Đến ngày 27 tháng 3 năm 2022, mình mua ngôi nhà đầu tiên ở Phan Rang. Mục tiêu của mình ban đầu là mình liên hệ với rất nhiều bạn sale ở Phan Rang để tìm kiếm đất cho mình. Thì trong quá trình mình liên hệ như vậy thì mình đã mua được một ngôi nhà ở trung tâm thành phố Phan Rang. Và mình thấy có một cái ngôi nhà khác, một bạn sale khác gửi cho mình khi mình đã mua xong cái ngôi nhà trong trung tâm thành phố Phan Rang rồi thì có một bạn sale khác gửi một cái ngôi nhà ở gần biển. Thì lúc đó cái ngôi nhà gần biển thì cái diện tích rất là nhỏ, chỉ 40 m² thôi, nhưng mà nó phù hợp với tài chính của mình cho nên mình mua luôn cái miếng đất này. Mục đích đầu tiên đó là mình chỉ mua ngôi nhà ở Phan Rang, sau đó mình sẽ tìm một miếng đất vườn, vì mình nghĩ rằng cái miếng đất vườn, nếu mà mình mua trong miếng đất vườn thì nó sẽ không có nhà sẵn, cho nên là mình sẽ vừa làm vườn nhưng mà buổi tối mình sẽ quay trở lại thành phố để ở trong thành phố Phan Rang cho nó dễ, cho nó tiện sinh hoạt. Đây là hiện trạng cái ngôi nhà mà mình mua khi mà chưa có làm gì hết. Thì cái diện tích ngôi nhà này là 130 m², gần như người ta xây kín hết từ trước tới sau. Và ở phía trước người ta chỉ chừa một chút xíu để xe máy thôi. Ở đằng trước thì có một cái phòng khách như thế này. Đây là hiện trạng ngôi nhà mà lúc mình mua và mình đã gỡ cái mái tôn này sau bếp rồi. Và cái nhà cấp 4 thì thường người ta xây sẽ có 2 cái phòng ngủ liền kề như thế này. Mỗi phòng ngủ này thì diện tích khoảng 15-20 m² à. Trong cái thời gian ban đầu thì mình và em mình thì hai anh em ở 2 phòng này. Bên này thì có thêm một cái phòng nữa. Cái phòng 2 phòng ngủ thì diện tích gần như ngang nhau, và có cửa sổ bằng gỗ, có nguyên cái hệ thống cửa bằng gỗ hết. Đằng sau này thì ngày xưa là người ta lợp tôn hết, và đằng sau này là cái nhà bếp kiêm nhà vệ sinh và nhà tắm luôn. Thì bên hông chỉ là lưới B40 như thế này thôi, và người ta xây sát tới hết cái bờ xi măng này, hết cái vị trí xi măng như mọi người nhìn thấy nè, và chừa một cái khoảng nhỏ đằng sau để họ trồng cây như thế này thôi. Và cái hệ thống tôn và cái dàn đà ở đây thì mình đã tháo ra hết rồi. Mình tháo ra và bán lại cho chính cái chị mà chị bán cho mình ngôi nhà này. Và đó là toàn bộ hiện trạng của ngôi nhà này. Sau đó mình quyết định là mình không có cần một ngôi nhà quá bự, mình chỉ cần một ngôi nhà có một diện tích nhỏ thôi. Mình thích nhất là vườn, cho nên là mình đã đập cái ngôi nhà cũ, mình bỏ cổng, và phía trước thì mình sẽ sử dụng gạch thẻ hết để làm cổng, mở rộng cái diện tích phía trước để có thể đậu được ô tô. Và hai bên hông thì mình cũng xây tường lại. Đằng sau thì mình ban đầu mình sẽ bỏ cái toilet và cái nhà tắm này và xây lại tường. Đằng sau này mình sẽ làm vườn. Ban đầu mình sẽ cố gắng mình làm, đằng sau này thành một cái khu vườn nhỏ mini thôi. Và cái thời gian làm cái này thì mình đã có làm một cái video khác, một cái video chi tiết hơn để nói về cái quá trình làm nhà này và những cái rắc rối hay là những cái kinh nghiệm của mình trong quá trình mình làm ngôi nhà này như thế nào. Và thực sự mình là một cái người chỉ có kinh nghiệm về mảng phần mềm và làm những việc liên quan tới máy tính thôi. Khi mà đụng tới những cái việc như thế này thì thực sự là mình không có kiến thức gì cả. Và cái thời gian mà làm ngôi nhà này thì gần như mình học lại 100%. Cho nên cái quá trình mình làm ngôi nhà này chi phí rất là nhiều. Cái video mình chia sẻ về cái này rất là chi tiết về cái số tiền như thế nào, sửa bao nhiêu tiền, rồi tại sao những cái kinh nghiệm mà gặp rắc rối trong ngôi nhà này thì đều có hết trong cái video mình đã làm trước đó rồi. Mọi người có thể xem cái video này trên kênh của mình bằng cách tìm cái video mà sửa lại ngôi nhà ở Phan Rang. Thì cái quá trình mà xây dựng ngôi nhà này mình làm mất khoảng 2 tháng. Trong quá trình đó thì mình làm song song với cái ngôi nhà ở ngoài biển luôn, bởi vì mình không muốn mất thời gian ở Phan Rang quá nhiều, mà mình muốn là sau cái thời gian này mình sẽ đi kiếm một cái mảnh vườn. Cho nên là cái nhà ở đây thì mình sẽ làm ngoài cái việc mà làm cái nhà ra xong thì đằng sau này mình sẽ làm cái khu vườn nhỏ, và nó sẽ là cái không gian để anh em mình chill khi cần, hoặc là anh em hay họ hàng ở trên đó xuống chơi thì có nơi để ở. Mình thì chưa bao giờ thích một cái ngôi nhà quá bự. Mình chỉ thích một ngôi nhà nhỏ và có vườn, có sân để chơi. Thời gian mà mình ở ngoài vườn nhiều hơn so với cái thời gian mà mình ở trong nhà. Mình nghĩ một ngôi nhà nhỏ là đủ rồi. Ngoài ra thì mình hay nghe podcast và đọc sách, cho nên là
sẽ có những cái không gian như thế này và có nhiều cây xanh mình sẽ thích hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì mình rất là thích cái tường nó bằng gạch như thế này, mình không thích tô, bởi vì cái màu gạch này nó rất là Việt Nam. Mình rất là thích những cái ngôi nhà ngoài Bắc mà họ xây nhà ba gian, phía trước có hàng cau, có hồ nước, nhưng mà với cái điều kiện của mình thì không có đủ khả năng để làm những ngôi nhà như vậy. Nhưng mà trong cái sở thích của mình thì mình rất là thích những ngôi nhà như vậy. Cuối cùng thì cái ngôi nhà đầu tiên của mình ở Phan Rang cũng đã xong. Phía trước bây giờ mình có một cái khoảng sân rất là rộng để có thể chill khi mà trời mưa trời nắng, và mình chừa rất là nhiều không gian để trồng cây. Ngoài ra một khoảng sân rộng như thế này thì có thể đậu được xe nếu cần. Bên trong nhà thì hiện tại cái nhà này đã được thu nhỏ lại, chỉ còn khoảng 20-30 mét vuông, khoảng 20-30 mét thôi. Và mình bắt đầu đóng những cái nội thất ở trong nhà. Những cái nội thất ở trong nhà này thì nó cũng tương đối đơn giản. Mình học trên Pinterest và tận dụng cái gỗ tạp ở địa phương và những cái gỗ pallet để mình đóng kệ, và mình làm những cái góc nhỏ trong nhà. Thì trong nhà vệ sinh thì ở ngoài thì mình làm một cái bồn để rửa mặt, bên trong thì cũng đơn giản thôi. Mình còn tận dụng những cái cành táo, cành nho ở địa phương để đóng những cái kệ. Và những cái kệ như này thì mình không thích dùng cái ke mà sắt ở ngoài, cho nên mình dùng những cái cành táo lớn để mình làm cái ke như này. Mình thấy nó cũng tương đối chắc và đẹp. Đó là bên trong nhà. Và ở đằng sau vườn thì bây giờ mình có một cái khu vườn mini. Lúc này thì mình chưa mua được cái khu vườn rộng, cho nên là mình rất là thích những cái không gian nhỏ như thế này để mình uống cà phê buổi sáng, đọc sách hay là nghe podcast. Thì cái khu vườn nhỏ ở đằng sau này là mình đã bỏ gần như hết cái diện tích nhà cũ đi để mình làm cái khu vườn nhỏ đằng sau này. Bởi vì mình thích cây cối, cho nên là ban đầu khi mà chưa mua được vườn thì đây sẽ là cái không gian mình ở chính. Mà mình lúc này thì mình cũng chưa xác định được là cái thời điểm chính xác mình sẽ mua được cái mảnh vườn là khi nào. Cho nên lúc đó là mình tập trung mình trồng cây ở đây rất là nhiều. Phía bên tay phải này thì mình đang trồng rất là nhiều loại cây khác nhau. Và cái cây chính ở đây là cây nho và cây hoa giấy. Hàng xóm thì họ có bỏ những cành lưỡi hổ cũ mà mình cũng đã xin về để mình cắm vào đấy cho nó lên từ từ. Hiện tại bây giờ thì những cái vườn này cây nó đã rất là tùm. Mình sẽ có một cái video để nói về cái khu vườn nhỏ này sau. Và đằng sau này bây giờ là một cái không gian mà rất là nhiều cây xanh. Mỗi cái cây trong này thì ban đầu mình đi xin và mình lấy ở trên Đà Lạt xuống. Những cái góc nhỏ trong khu vườn này thì mình đều dành cho cây nhiều nhất có thể. Ở đây thì mấy bạn mướp và mấy bạn bầu bí lên rất là nhiều. Đó là do quá trình mà mình ăn uống, mình thải những cái rác thải nhà bếp ở đây và bầu bí nó lên. Ngoài ra thì ở đây mình cũng trồng một cây hoa đậu biếc, và cây hoa đậu biếc này hiện tại đang lên rất là tốt mù luôn. Bạn nào mà muốn trồng đậu biếc thì liên hệ với mình sẽ gửi hạt giống nha. Bởi vì cái hạt giống của cây đậu biếc này hiện tại mình đang rất là nhiều. Mình có cả hũ, chắc cả ký hạt đậu biếc này. Mọi thứ trong khu vườn phía sau này thì mình dùng tre. Ban đầu thì mình dùng tre, mình đóng những cái đường nhỏ, những cái đường nhỏ đi ra ngoài khu vườn, và ở bên dưới thì mình lót rải đá và xếp gạch. Đây là cây sâm đất này. Cây sâm đất này cũng có thể ăn được. Thường cái lá sâm đất này khi mà mỗi lần mà mình luộc rau thì mình sẽ hái một số lá ở đây để mình mang vào luộc chung với những cái loại rau khác để ăn. Và đây là cây hoàng yến. Cây này là cây giống như cây công trình vậy đó. Hoa nó có quanh năm, mình thấy hoa rất là nhiều. Sau này mình định tận dụng những cái cây hoa này để mình thu hút ong về. Ong nó là thiên địch của các loại sâu, cho nên là nó sẽ cân bằng cái lượng sâu trong vườn, nó đỡ phá vườn hơn. Đó là những gì mà mình đã làm trong cái ngôi nhà đầu tiên ở Phan Rang này. Trong cái thời gian này thì mình quyết định là mình sẽ sửa luôn cái ngôi nhà ngoài chợ lại và làm home. Vì cái ngôi nhà này nó cách biển chỉ khoảng 1,5 cây 2 cây và cách chợ chỉ có 100 mét thôi. Mình sửa cái ngôi nhà này để làm homestay cho khách du lịch thuê để có thêm cái nguồn thu nhập cho mình. Cái ngôi nhà này thì cái đường có 3 cái đường vào cái ngôi nhà này lận. Và cái đường thì mình thấy nó cũng tương đối rộng. Cái đường ra chợ, đây là cái đường ra hướng chợ này. Cách chợ chỉ khoảng 100 mét thôi. Mình đi đường này ra chợ chỉ một xíu thôi, vài bước chân là tới rồi. Thì cái hiện trạng ngôi nhà này là ở phía trước, tuy cái diện tích chỉ khoảng 40 mét nhưng mà phía trước lại làm cho một cái phòng ngủ nữa. Và phía sau cái nhà vệ sinh và cái nhà bếp thì lại ngăn với phía trước bởi một cái khoảng không gian thừa. Nó rất là phí, cho nên là mình quyết định là mình sẽ kết nối
bỏ cái nhà bếp và cái nhà vệ sinh phía sau đi và kết nối với cái khu vực phía trước thành một cái không gian chung, sinh hoạt chung luôn, để cho nó rộng rãi và tiết kiệm chi phí. Ban đầu thì mình cũng dự định là mình sẽ xây cái này lên 2-3 tầng, nhưng mà cuối cùng mình tính lại chi phí cho việc làm vườn và đầu tư cho vườn mình sẽ không đủ, cho nên mình quyết định là mình sẽ sửa lại ngôi nhà này. Đây là cái phòng ngủ hiện trạng này, nó rất là nhỏ mà mình chia không gian ra nữa thì nó sẽ rất là chật. Và đây là cái khu vực không gian đằng sau mà mình sẽ xây cho nó cao lên và đập bỏ hết tường đi. Sau khi xây cao lên rồi thì mình sẽ đập bỏ tường và kết nối với khu vực phía trước, nó thành một cái khối thống nhất. Phòng ngủ thì cũng sẽ đập bỏ luôn. Sau đó là sửa lại nhà vệ sinh và lát lại gạch bông cho nền. Đằng trước nhà thì mình cũng sẽ làm lại cổng rào hết, làm rào kín hết cái khu vực trước nhà luôn. Diện tích tương đối nhỏ cho nên là cái việc mà làm cái nhà này mình nghĩ như vậy là nó sẽ hợp lý nhất. Trong quá trình mà mình làm song song ngôi nhà này và ngôi nhà trong phố thì mình chạy ra chạy vô khoảng 10 mấy cây, ngày nào cũng phải chạy ra chạy vô như vậy. Đối với mình nó là một cái trải nghiệm hoàn toàn mới, bởi vì tất cả mọi thứ trong cái quá trình làm nhà này mình đều không có kinh nghiệm hết. Xưa ở Sài Gòn thì mình mua chung cư và mình ở chung cư, cho nên là mọi thứ ở chung cư thì họ bán có giá sẵn hết rồi, mọi thứ nó hoàn thiện rồi, tất cả mọi thứ nó đều ok hết rồi. Và ở dưới Sài Gòn thì cái hệ dịch vụ nó tốt hơn rất là nhiều so với ở những cái thành phố nhỏ như này. Mọi thứ mình đều phải tự đi tìm thợ, rồi tự đi tìm những cái nơi cung cấp vật liệu sao cho hợp lý. Và thợ ở đây thì thường họ là thợ vườn, cho nên là mình không thể nào mà thuê một cái đội chuyên nghiệp vô làm được, bởi vì những cái đội chuyên nghiệp thì họ sẽ chọn làm những cái miếng đất mà không phải sửa như thế này, cho nên buộc lòng trong quá trình mình sửa như thế này thì buộc lòng mình phải thuê thợ vườn thôi. Còn mà thuê một cái đội thợ chuyên nghiệp thì họ thích làm những miếng đất trống hơn, những cái dự án như thế này thì họ sẽ không nhận, cho nên đó là những cái khó khăn. Mình cũng đã làm một cái video chi tiết về cái chi phí để làm ngôi nhà này, cái số tiền mình mua cái miếng đất ngôi nhà này và cái thời gian làm ngôi nhà này một cách rất là chi tiết ở một cái video trước đó rồi, mọi người có thể xem trên kênh. Phía trước này thì mình sẽ làm một cái bếp, đằng sau thì là mình đang kết nối lại thành một cái khu vực không gian chung. Bể phốt thì sẽ đập đi và xây lại hết để kết nối luôn với cái khu vực phía trước. Góc phải phía cuối cùng nhà này mình làm thêm một cái giếng trời để cho cái không gian nhà nó không bị bí. Sau đó thì mình tự đóng toàn bộ cái nội thất ở trong nhà cho nhà sỏi để cho thuê. Bởi vì mình thích làm những việc như thế này, cho nên là mình đã tận dụng những cành táo và cành nho ở địa phương để làm những cái móc treo đồ, rồi những cái khu vực mà mình thích. Sau đó thì mình đóng một cái bảng nhỏ nhà sỏi để làm một cái góc phía bên trái bức tường, và tất cả một cái kệ hay là cái nội thất trong nhà thì mình sử dụng gỗ tạp ở địa phương. Bên ngoài khi mà đi vào thì mình sẽ làm một cái cửa kéo như thế này. Cái dàn cửa thì mình thay thế toàn bộ bằng cái dàn cửa nhôm sinh pha. Mọi người làm xây dựng thì những ai làm rồi thì biết là cái nhôm sinh pha nó sẽ như thế nào, độ bền nó rất là cao, nó không có bị nở. Tất cả các cái móc và những cái vị trí trong nhà thì sử dụng cái gỗ tạp để mình đóng. Và ở trong nhà thì mình kê một cái giường ballet như thế này và một cái bộ bàn tre để những bạn mà thuê ở đây thì sẽ có cái bộ bàn tre vừa ngồi làm việc hay là ăn uống, và sinh hoạt chung thì có thể ngồi ở đây. Còn cái gỗ ballet đó thì mình mua, mình đặt một cái nệm lên như thế này. Bên góc phải thì mình đóng một cái kệ sách để một số cái game, một số cái trò chơi. Ở đây thì mình có làm một cái bàn dọc theo cái bếp. Bàn này nó giống như cái kệ đảo bếp vậy, nhưng mà do không gian nhỏ quá cho nên mình sẽ làm cái bàn nhỏ như vậy thôi. Trên này thì mình đóng một số cái kệ bằng gỗ tạp và cành táo. Ở đây mình treo một cái đèn, và dưới này ngoài cái phía góc dưới này mình không có làm tủ bếp mà mình sẽ làm cái rèm treo nhẹ nhỏ như này để tiết kiệm chi phí. Kéo ra kéo vô nó cũng dễ hơn, lấy đồ nó cũng dễ hơn. Mình thấy mấy cái kệ bếp kia mỗi lần mà lấy ra lấy vô nhiều khi nó cũng phiền phức. Ở đằng sau này thì cái khu vực này sau khi kết nối thì sẽ có giếng trời, và ở đây mình làm một cái bồn vệ sinh ở đây luôn. Cái bồn vệ sinh đây thì mình cũng đóng những cái góc để mình treo trầu bà, để khi mà trầu bà nó lên thì sẽ mọc. Góc bên này thì ngay cái giếng trời mình để trồng một cái bụi tre, và chỗ này để một cái sọt rác. Ở đây thì ngoài cái việc trồng cái bụi tre như thế này thì cái không gian nó sẽ đẹp hơn, nó sẽ sạch sẽ hơn, nhìn nó sẽ xanh mát hơn. Bên trong phòng tắm thì bây giờ rất là rộng,
mình để một cái máy giặt và không gian. Xong ở trong này thì mình cũng đóng một vài cái kệ nhỏ để chứa đồ. Và đây là cái mảnh đất vườn mà mình đã mua. Ban đầu thì do cái nhà này họ không có ở mà họ cho thuê, mà cái người thuê thì cũng đã không thuê một thời gian rồi, cho nên là cỏ mọc tùm hết. Mọi người nhìn thấy phía trước này nè, cái sân phía trước này cỏ mọc rất là nhiều. Gần như là xung quanh vườn đó thì họ chỉ rào bằng lưới B40 thôi. Cái nhà này là cái nhà hiện trạng ban đầu khi mà mình mua cái mảnh vườn này. Mọi người nhìn thấy cỏ mọc rất là nhiều. Gần như là cái nhà nó đã xuống cấp rồi, cho nên là khi mà ban đầu thì mình cũng chưa có dự định ở đây. Mình vô tình mình mua cái mảnh vườn này thì có cái nhà sẵn thôi. Bắt đầu cũng không nghĩ là mua mảnh vườn sẽ có nhà như vậy đâu. Và đằng sau này ngày xưa là chưa có cái kho mình xây nè. Thì đằng sau này cái giai đoạn đầu tiên thì cái bạn nhà hàng xóm bên phía bên tay trái bạn mượn cái vườn này để trồng dưa hấu. Thì hiện tại mình thấy dưa hấu ở đây thì họ trồng cũng tươi tốt, nhưng mà cái đất nó hơi khô. Mình chỉ cảm quan như vậy thôi, nhưng mà mình nghĩ là có sức người thì sỏi đá cũng thành xà beng thôi. Cho nên là mình thì lại làm nông nghiệp theo cách hoàn toàn khác, không giống như nông nghiệp truyền thống là sử dụng phân bón hóa học, thuốc trừ sâu, mà mình sẽ để cho cỏ nó mọc và mình chỉ có trồng cỏ thôi. Mình nuôi cỏ, sau đó mình sẽ tỉa cỏ đi, và theo thời gian thì cái cỏ này nó sẽ là cái tầng sinh khối cho đất. Và cái tầng sinh khối này chính là cái nơi mà mình sẽ nuôi các loại vi khuẩn để cải tạo đất lại. Thông thường thì đất ở đây, đất ở bất cứ đâu thì do con người sử dụng đất không có cho nó nghỉ, và gần như là đất không được nghỉ, nó tái sản xuất liên tục, cho nên bắt buộc người ta phải dùng phân bón thuốc trừ sâu. Nếu mà không dùng phân bón thuốc trừ sâu thì cây nó sẽ không phát triển được. Cho nên là để mà cải tạo lại đất thì mình nghĩ nó sẽ mất rất là nhiều thời gian. Mặt khác thì đó cũng chỉ là những cái kiến thức mà mình học lượm lặt được thôi. Nhưng mà mình cũng sẽ nhất quán quan điểm là sẽ không sử dụng phân bón thuốc trừ sâu. Mình muốn một cái khu vườn mà nó tuần hoàn, toàn bộ mọi thứ nó sẽ cân đối với nhau, cân bằng với nhau. Và cái việc làm vườn như thế nào thì mình sẽ chia sẻ những video khác. Bên hông này là cái vườn chuối, và những cái cây ở đây thì xơ xác hết, bởi vì không được chăm tưới thì nó sẽ như vậy thôi. Đằng sau này thì lúc này chưa có cái hồ, sau này mình mới đào một cái hồ đằng sau này nữa. Cái vườn sau này thì người ta đang đi rất là nhiều cái rãnh nước nhỏ, và cái vườn táo bên cạnh thì cũng đang đi nhờ cái rãnh nước đằng sau này. Và đây là cái nhà hiện trạng cái lúc mà mình mua đây. Cái nhà hiện trạng lúc mình mua thì cũng có nhà vệ sinh, nhưng mà không có nước, không có bồn chứa nước. Người ta chỉ làm như vậy thôi chứ không có nước, mà người ta dùng giếng khoan. Và bên trong hai cái phòng này thì hiện tại mấy bạn thằn lằn sống rất là nhiều, và ị rất là nhiều xung quanh nhà. Trong nhà thì mọi cái đồ đạc, mọi cái cửa ở trong nhà nó đều bị mục hết rồi, gần như là không sử dụng được, chỉ sử dụng được cái hệ cửa phía trước là cửa nhôm mà nó cũng đã cũ rồi. Thì đây là cái hiện trạng ngôi nhà mà lúc mà mình mới mua, đó là cái giếng khoan đó, có một cái lỗ giếng khoan người ta đã khoan sẵn rồi. Và hiện trạng của nó thì mình thấy như vậy là quá ổn rồi. Sau đó thì mình tiến hành bắt đầu mình sửa cái ngôi nhà này. Ban đầu thì cũng chỉ dự định là mình sẽ sửa hệ thống cửa và làm sơ sơ thôi, bởi vì mình cũng không có, thực sự là mình không có ý định là ở trong vườn, và nó chỉ là cái nơi mà để nghỉ ngơi rồi thôi. Nhưng mà trong quá trình làm thì đã lạm phát rất là nhiều thứ, và làm nhà thì rất là khó kiểm soát mấy cái này. Đầu tiên là mình mở rộng cái cổng này, bởi vì cái cổng nhỏ quá xe mà nó vô không được, cho nên mình quyết định mình sẽ nới rộng cái cổng thành 3m2 và để cho xe mình nó vô dễ hơn. Còn phía trước này thì mình sẽ đổ một cái sân. Mình thì không thích bê tông hóa tất cả mọi thứ, nhưng mà phía trước này để đậu xe và rửa xe, và có thể sử dụng hóa chất phía trước này, chẳng hạn như là nước rửa chén, hay là nước lau sàn, hay là
người nhà vào vườn chơi thì có thể đánh răng rửa mặt phía trước này nếu mà sử dụng kem đánh răng. Bởi vì cái hệ thống nước điện ở trong nhà mình sau này mình sẽ xây dựng cái hệ thống nước ở trong nhà là thải ra vườn, cho nên mình không muốn tất cả những cái hóa chất chẳng hạn như nước rửa chén, nước giặt đồ, kem đánh răng sẽ xả ra vườn. Và phía trước này thì mình xây như vậy để thứ nhất là dễ cho cái việc rửa xe, rồi đậu xe, ve xe, nó không có phiền. Còn trong nhà thì mình bắt đầu mình sẽ sửa lại toàn bộ hệ thống cửa. Bên hông này thì mình làm cái cửa lùa 4 cánh rất là lớn để cho nó mát mẻ và nó chiếu vô 2 cái phòng ngủ này. Hai anh em mình thì sẽ có 2 cái phòng ngủ, mỗi người một phòng sẽ rộng rãi thoải mái hơn. Bên hông vườn chuối này thì bắt đầu mình sẽ làm một cái vườn mini nhỏ để cây nó rủ xuống 2 cánh cửa sổ này. Đó là những ý tưởng sơ khai ban đầu, nhưng mà khi mà làm thì mình thấy nó cũng phát sinh nhiều thứ. Cái quá trình mà làm cái nhà vườn này thì mình cũng đã làm một video chi tiết, một vài video chi tiết về cái này. Và cái chi phí mua nhà, chi phí mua mảnh đất vườn này, chi phí sửa ngôi nhà này thì mình cũng đã cung cấp thông tin trong cái video đó hết rồi. Và đằng sau này thì sau này mình xây thêm một cái nhà kho nữa. Lúc này là chưa có cái nhà kho sau này. Và sau khi xây xong nhà kho thì mình tận dụng cái cửa cũ để thay thế cho làm cái cửa nhà kho. Và cái nhà kho này thì nó chiếm khoảng 3/2 sau này thôi. Còn 2/3, sau này 1/3 mình sẽ để làm chuồng gà nhỏ nhỏ để nuôi gà. Thì cái quá trình mình làm nhà này mất khoảng hơn 2 tháng chút xíu. Rồi sau đó mình sửa lặt vặt nữa. Thì trong quá trình đó mình để cỏ sau vườn cho nó mọc. Và quá trình làm vườn thì chủ yếu là mình dùng mấy cách cỏ để mình tỉa thôi. Tại vì trong nhà còn rất là nhiều thứ lặt vặt chưa có làm được, cho nên là mình phải mất một quãng thời gian rất là dài để mình làm những cái nội thất trong nhà nữa để có thể sinh hoạt được. Sau rồi theo thời gian thì mọi thứ bắt đầu nó chỉnh chu dần. Trong nhà thì những cái nội thất trong nhà mình đóng từ từ. Trong quá trình đó thì mình để cho cây cỏ đằng sau vườn nó mọc lên cao. Sau đó mình cứ tỉa xuống khoảng 40 phân. Mình chừa lại khoảng 20 phân đến 40 phân, khoảng một gang tay ấy. Thì cái đất nó không có bị nóng. Và ở Phan Rang thì nắng gió rất là nhiều, cho nên hơi nước thoát rất là nhanh. Cho nên nếu mà mình thấy nắng nó chiếu xuống đất mình rất là thương. Mình thương đất bởi vì vi khuẩn trong đất nó sẽ chết hết. Tất cả các vi sinh vật trong đất mà để làm đất nó sẽ bị phơi ra và nó chết hết. Ngoài ra thì cái hệ thống nước ở đây là hệ thống nước giếng khoan, cho nên là mình phải xây một cái làm một cái khung như thế này để mình chứa cái bồn nước lên trên. Khung này thì cao 4 mét này. Sau đó để cái bồn nước lên trên và dẫn nước vào nhà. Còn cái hệ thống nước thải ở trong nhà thì nó sẽ dẫn hết ra vườn. Sau này thì mình cũng đã xây xong cái chuồng gà này. Thì cái quá trình xây cái chuồng gà và cái nhà kho này ban đầu mình nghĩ nó rộng, nhưng cuối cùng mình thấy sau một thời gian sử dụng thì nó không rộng như mình nghĩ. Cái chuồng gà thì tận dụng lại cái khung cửa cũ ở cái nhà trước, ở phía trước còn dư lại. Bắt đầu cỏ nó mọc rất là nhiều rồi nè. Và quá trình mà mình sửa xong thì bắt đầu là cái ngôi nhà theo thời gian nó cũng chỉnh chu, bắt đầu mình thích ở đây hơn. Và khi mà thích ở đây hơn thì bắt đầu mình có xu hướng là mình không có thích quay ra ngoài thành phố nữa. Cái mục đích ban đầu là sẽ quay ra ngoài thành phố khi mà làm vườn ở đây, và ban đêm thì trở lại thành phố, bởi vì mình quen sống ở thành phố hơn, không quen sống ở vùng nông thôn như thế này. Nhưng mà sau một thời gian thì ở trong này thì mình bắt đầu cũng đã quen dần với lại cái môi trường ở trong này, và tập làm quen với rất là nhiều thứ khác nhau, chẳng hạn như côn trùng ban đêm này, chẳng hạn như là phải tập làm quen với các cái loại rắn rít và côn trùng. Mình học cách tìm hiểu các loài rắn, bởi vì cái thời gian ở đây thì mình gặp rất là nhiều rắn, các loại rắn khác nhau. Mấy bạn rắn này thì ở đây mình thấy đang có cái xu hướng là có nhiều rắn lục kim và rắn khím, rắn nước nữa. Thì 3 cái loại rắn đó mình thấy hay lột da. Mấy bạn rắn hay lột da, cho nên là mình đang tìm hiểu về những bạn này. Sau đó là mình tìm cách kiểm soát nó, bởi vì khi mà mình làm vườn tuần hoàn thì không thể nào tránh khỏi những cái loại sinh vật. Bởi vì làm vườn tuần hoàn thì mình làm theo xu hướng tự nhiên, cho nên bắt buộc là những cái loại
động vật đó nó sẽ xuất hiện ở khu vườn của mình để nó ăn những cái loại côn trùng mà mình gặp phải trong quá trình làm vườn. Đó là toàn bộ quá trình mà mình mua đất và làm vườn ở đây. Mình sẽ chia sẻ những cái được và mất khi mà mình bỏ phố về vườn. Cái được đầu tiên mà mình muốn chia sẻ đó là một cái được rất là quan trọng của mình, đó là sức khỏe. Mình nghĩ là có sức khỏe là có tất cả. Khi mà mình càng lớn, càng già, theo thời gian thì mình có sức khỏe, mình sẽ làm được tất cả những thứ mình mong muốn. Có sức khỏe, những cái trải nghiệm của mình nó sẽ tốt hơn, đi du lịch cũng sẽ cảm thấy vui hơn, và ăn uống hay tất cả mọi thứ nó cũng sẽ ok hơn. Thì ngày xưa mình chia sẻ luôn là ngày xưa mình khi mà ở thành phố Hồ Chí Minh thì mình có một thời gian rất là dài và làm việc trên máy tính. Mình chuyên môn của mình là lập trình, cho nên nó là trong cái thời gian mà mình làm lập trình thì khi mà còn trẻ thì mình đam mê, cho nên là những cái sự đam mê đó nó cuốn mình vào cái công việc. Mình ngồi rất là nhiều, và khi mà ngồi như vậy thì mình đã bị đau lưng. Cái việc đau lưng này mình nghĩ rất là dễ xảy ra đối với những người mà ngồi nhiều như mình. Khi mà mình bị sụt lưng thì cho tới thời điểm bây giờ mình bị sụt lưng 3-4 lần rồi, và mỗi lần mà mình bị sụt cái lưng như vậy thì mình phải nằm mất 2-3 ngày. Và nằm nhưng mà mình không, tất cả mọi cái sinh hoạt mình nó rất là khó khăn. Và lúc đó là những cái lúc mà mình cảm nhận được cái sự khó khăn của cái việc mà bị bệnh nó ảnh hưởng đến cuộc sống mình như thế nào. Cho nên là cái việc có sức khỏe là cái đầu tiên khi mà bỏ phố về vườn. Ngoài ra thì thời gian ban đầu khi bỏ phố về vườn, mình nghĩ là mình không làm được như nông dân, bởi vì cái việc mà ngồi xuống làm cỏ hay là ngồi cuốc đất thì mình chỉ cuốc được không tới nửa tiếng, khoảng nửa tiếng mình đã rất là mệt rồi. Nhưng mà mỗi ngày nó tăng lên một chút, và tới thời điểm hiện tại thì chỉ khoảng sau gần 1 năm thì hiện tại mình có thể làm được từ 4 đến 6 tiếng liên tục, mà cảm giác như nó rất là thoải mái. Cái được sức khỏe nó không chỉ riêng gì về cái việc là mình cảm nhận cái cơ thể của mình càng ngày càng khỏe hơn, mà nó còn giúp cho mình ăn ngon hơn này. Khi mà mình lao động thì mình được ra mồ hôi một cách tương đối tự nhiên, và không phải đi tập gym, không phải đi tập yoga, không phải đi vào phòng xông hơi. Mình được đổ mồ hôi hàng ngày, và mình được vận động hàng ngày. Đó là cái điều mà cực kỳ quan trọng khi mà bỏ phố về vườn. Và mình nghĩ thay vì mà mình làm việc quá nhiều để mình dành một cái số tiền để về già mình hưởng thụ, nhưng có rất là nhiều người mình nhìn thấy xung quanh mình là tới 50-60 tuổi có rất nhiều tiền, nhưng mà sức khỏe giảm xuống, thì chúng ta cố gắng, chúng ta ăn nhiều đồ bổ, chúng ta cố gắng vận động, chúng ta cố gắng làm, thì lúc đó nó quá muộn. Và cái được quan trọng nhất của mình tới thời điểm bây giờ đó là được về sức khỏe. Cái được tiếp theo mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó là mình đã giảm được chi tiêu. Mình thì luôn thích cái phong cách sống tối giản. Mọi thứ trong cuộc sống của mình nó đơn giản thì mình đỡ phải mệt. Mọi cái chi tiêu khi mà chúng ta có thêm nhiều đồ vật trong nhà thì thực ra chúng ta mệt hơn, bởi vì chúng ta phải đầu chúng ta luôn phải, não chúng ta luôn phải nghĩ là chúng ta phải bảo quản nó, là chúng ta phải sử dụng nó. Thì đối với cái việc giảm chi tiêu thì khi mà bỏ phố về vườn thì chúng ta sẽ gặp khó khăn. Nếu chúng ta chỉ có 2 cách thôi, là tăng thu nhập hoặc là giảm chi tiêu xuống, thì mình lựa chọn cái cách là giảm chi tiêu. Cái công việc của mình thì hiện tại cái nguồn thu của mình để mình sống hàng ngày thì nó cũng đã giảm xuống một phần rồi, cho nên cái việc giảm chi tiêu nó quan trọng với mình. Và khi mà giảm chi tiêu như vậy, theo thời gian mình quen, và khi mà quen rồi thì mọi thứ nó trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Đương nhiên là thời gian ban đầu thì nó cũng sẽ khó khăn với mọi người khi mà bỏ phố về vườn. Đương nhiên là cái nguồn thực phẩm ở địa phương thì nó rẻ hơn rất là nhiều so với thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra thì ở Sài Gòn thì mọi người khi mà đi siêu thị mà chúng ta muốn ăn sạch thì cái chi phí nó còn phải cao hơn nữa. Còn ở địa phương này, sau khi bỏ phố về vườn thì chắc chắn là mọi người sẽ kiểm soát được ít nhất là một lượng thực vật nhất định, những cái lượng rau ăn hàng ngày vào cơ thể chúng ta. Và đương nhiên là nó sẽ tốt hơn nhiều so với chúng ta mua ở ngoài thị trường, bởi vì cái dư lượng thuốc bảo vệ thực vật, phân bón khi mà chăm rau thì những
cây rau nó sẽ không có dinh dưỡng và nó không có nhiều chất chống oxy hóa như là cái việc chúng ta tự trồng. Và mình đang nhờ quá trình bỏ phố về vườn mình đang giảm bớt cái sự phụ thuộc về thực phẩm ở ngoài thị trường bằng cách là tự cung tự cấp cho bản thân mình. Theo thời gian nó sẽ quen dần, và đương nhiên đó là giai đoạn ban đầu thì nó sẽ khó khăn với mọi người. Một cái được tiếp theo nữa đó là khi mà thay đổi môi trường sống như vậy thì mình sẽ có những cái trải nghiệm mới hoàn toàn. Những cái trải nghiệm này có thể là giúp cho bạn có thêm cái động lực, có thêm cái nội lực để mình làm nhiều thứ hơn. Ví dụ như là khi mà bỏ phố về vườn thì mọi thứ xung quanh mình phải tự làm hết. Ngày xưa mình ở Sài Gòn thì mình ở chung cư, cho nên là mọi thứ nó có sẵn hết. Nước này, điện này, rồi những cái dịch vụ, những cái sinh hoạt cá nhân thì đều có được cái nhà cung cấp hết. Và khi gặp vấn đề thì mình chỉ gọi cho ban quản lý chung cư, hoặc là khi gặp vấn đề gì đó thì mình chỉ gọi cho nhà cung cấp dịch vụ. Họ tới và họ set up mọi thứ. Tuy nhiên nếu mà khi bỏ phố về vườn, nếu mà chúng ta mua một cái mảnh vườn mà nó chưa có điện sẵn này, chưa có nước sẵn này, thì thực sự nó khó khăn luôn. Chẳng hạn như đối với mình thì thời gian ban đầu không có nước sinh hoạt, phải đi chở từng cái bình 30 lít. Và cái thời gian đó mình phải nghiên cứu cái hệ thống lọc nước đầu nguồn, đó là lọc từ nước giếng khoan lên. Thì mình có làm một cái video tương đối chi tiết về cái quá trình làm cái này rồi. Đương nhiên là nếu mà mình xem đó là một cái trải nghiệm thì nó thành trải nghiệm, nếu mà mình xem đó là một cái khó khăn thì nó thành khó khăn. Và sau cái thời gian mà làm những thứ đó thì mình nghĩ là mình mạnh mẽ hơn. Mỗi ngày mình sẽ mạnh mẽ hơn một chút. Chẳng hạn như là thêm một cái việc nữa là đó là khi mà mình làm vườn mà mỗi ngày mình xem đó là giúp cho ích cho cơ thể mình, cho sức khỏe của mình, thì mình cảm thấy vui vẻ khi mà làm. Còn nếu mình nghĩ nó khó khăn và nó mệt mỏi thì nó sẽ trở thành trở ngại của mình. Và hàng ngày chỉ trong một cái thời gian 2 năm, mọi thứ nó trải qua rất là nhiều, và nó giúp cho tới thời điểm hiện tại của mình, nội lực của mình đã tăng lên một cái level mới. Mình hoàn toàn xem những cái khó khăn trong cái cuộc sống của mình nó là một trải nghiệm, và nó giúp cho mình có thêm rất là nhiều kiến thức hữu ích. Mình nghĩ mình thích những người mà họ có rất là nhiều những cái kỹ năng nhỏ, chẳng hạn như kỹ năng làm vườn, kỹ năng sửa điện, kỹ năng sửa nước, kỹ năng làm mộc. Và đâu đó theo thời gian những cái nghề này nó sẽ mai một và không còn tồn tại nữa. Và những cái gì mà thuộc về handmade, nó chi phí mà để làm những thứ như vậy nó sẽ càng ngày càng cao hơn. Mọi thứ nó sẽ chuyên nghiệp hóa bằng những cái dịch vụ của những cái doanh nghiệp họ xây dựng ra để họ hỗ trợ cho những bạn mà không làm được những thứ này. Thì mình thích mình có nhiều cái skill nhỏ như vậy hơn. Khi có nhiều skill nhỏ như vậy thì cuộc sống mình thực sự nó cực kỳ dễ dàng, và mọi thứ xảy ra trong cái cuộc sống của mình nó đơn giản hơn rất là nhiều. Và cái mà mình học được nó cực kỳ quan trọng. Những cái trải nghiệm đó nó giúp ích cho mình rất là nhiều. Và theo thời gian thì cuộc sống của mình nó thực sự dễ dàng. Đó là cái đường của mình với cái việc trải nghiệm mới. Và đương nhiên là có được thì cũng sẽ có những cái mất. Mình nghĩ cái mất của mình đầu tiên đó là thời gian ban đầu mình sẽ mất tiền bạc. Bởi vì khi mà về địa phương thì mình không có nhiều kiến thức ở địa phương, và mình phải thử nghiệm bằng cách là mình phải sử dụng những cái dịch vụ ở địa phương thì mình mới biết là mình mất cái gì. Lấy ví dụ điển hình cho cái việc đó là thời gian ban đầu mình tốn chi phí cho việc xây dựng, và mình tốn chi phí cho việc nguyên vật liệu nhiều hơn. Mình xây ngôi nhà ở thành phố Phan Rang mà ở ngoài biển thì chi phí cũng cao hơn rất nhiều, bởi vì những cái mình không có kiến thức và kinh nghiệm về cái mảng này, cho nên mình đã phải tốn chi phí cho thợ lâu hơn, nhiều hơn, rồi hiểu hơn được là ở địa phương đó cái giá thợ nó như thế nào, chi phí dành cho thợ mỗi địa phương nó hoàn toàn khác nhau. Cho nên khi mình không có kiến thức về cái này thì theo thời gian thì mình sẽ tốn nhiều tiền hơn. Đó là cái mất đầu tiên. Cái mất tiếp theo là có nhiều khi mình muốn bỏ cuộc, bởi vì đâu phải là mình bỏ phố về vườn cái là mình đã sẽ tìm được vườn ngay đâu.
cái thời gian ban đầu mình phải đi rất là nhiều nơi, và cái giai đoạn tháng 3 năm 2022 ấy thì đó là cái giai đoạn sau Tết và ở Phan Rang rất là nắng. Mình thì đang quen trong một môi trường tương đối ổn, là mình làm việc trong một không gian văn phòng máy lạnh. Tự nhiên đi nhảy ra ngoài đường, nhiều khi có nhiều người có thể nghĩ là mình khùng. Đi xuống một cái nơi cực kỳ nắng mà chạy xe máy khắp nơi tới những cái khu đất khác nhau để tìm. Và mình đi xem đất rất là nhiều, mình mất khoảng 2 tháng để rong ruổi khắp Phan Rang, khắp mọi nơi, để đi theo rong ruổi với những bạn sale ở Phan Rang để tìm được cái đất, cái ngôi nhà mình mong muốn. Bỏ ra 2 tháng rong ruổi như vậy thì có thể làm cho mọi người nản lòng, bởi vì thực sự mọi thứ phía trước khi mà nó đã có thành quả rồi thì mình không nói, nhưng mà khi mà chưa có thành quả gì thì khi mình cứ đi rong ruổi vậy, mình tìm ra được những cái miếng đất mà không ưng ý với mình, đó là chuyện tương đối bình thường. Và mình nghĩ là mình đã xem chắc phải 50-70 miếng đất mà nó khắp nơi, nó khắp từ trung tâm thành phố Phan Rang cho tới những cái vùng ven thành phố Phan Rang, rất là nhiều, để mà có thể quyết định được nó vừa cân đối với tài chính của mình, vừa phải phù hợp với lại cái khả năng của mình, và vừa phải có thể di chuyển thuận lợi được nữa. Có thể là cái việc bỏ phố về vườn nó sẽ trở thành nhất thời, cho nên bạn phải cân nhắc kỹ là mình thực sự có muốn bỏ phố về vườn hay không, vì lý do sức khỏe của mình hay là vì lý do là một cái mục tiêu cụ thể nào đó. Thì đương nhiên là những cái chia sẻ của mình nó chỉ mang tính chủ quan cá nhân thôi, nó còn rất là nhiều cái biến số trong cái hành trình cuộc sống của bạn nữa. Ngoài ra thì mình nghĩ còn rất là nhiều cái khó khăn khác nữa mà mỗi người có cái suy nghĩ khác nhau về điều này. Và đối với bản thân mình thì đó là những cái khó khăn, nhưng mà có thể là đối với những bạn khác thì sẽ có những cái khó khăn khác và những cái suy nghĩ khác. Một mình thì không thể nào nghĩ ra hết được những cái khó khăn đó. Đó chỉ là cái key cá nhân của mình về cái việc này thôi. Mình hy vọng đó là những cái chia sẻ mà thực tế của mình, để cho mọi người có thêm được cái thông tin để khi mà mình quyết định bỏ phố về vườn nó chính xác hơn. Trong năm 2024 thì kênh YouTube của mình sẽ có những thay đổi lớn về mặt nội dung. Cái kênh của mình sẽ phát triển cái nội dung chuyên nghiệp hơn và tập trung vào những chủ đề cụ thể liên quan tới, thứ nhất là về sức khỏe. Thì đối với sức khỏe thì mình thiên hướng là ăn thuần thực vật nhiều hơn theo tỷ lệ 8-2, có nghĩa là 80% là thực vật và xu hướng là sẽ tự sản xuất những cái thực vật đó. Những cái chia sẻ của mình về sức khỏe nó cũng sẽ xoay quanh những cái vấn đề này. Cái chủ đề thứ hai mà kênh mình sẽ làm xuyên suốt trong năm 2024 đó là về làm vườn và chăm sóc nhà cửa. Làm sao để mọi người có thể cùng nhau thực hiện được. Trong cái chủ đề này thì cũng sẽ có chăm sóc nhà cửa, thì đó là quá trình mình phát triển, mình tự học những cái kỹ năng cá nhân, và cũng sẽ chia sẻ trên kênh của mình về những cái kỹ năng này. Chủ đề tiếp theo nữa đối với trên kênh YouTube của mình đó là chủ đề liên quan tới mình sẽ review. Đối với cái chủ đề review thì ngày xưa mình thích những cái thiết bị công nghệ, mình hay review những thiết bị công nghệ. Nhưng mà sau này khi mà đọc sách nhiều thì mình phát hiện ra là cái sự tác động của chủ nghĩa tiêu dùng nó như thế nào, và cái gì cần thiết cho cuộc sống của mình, cái gì không cần thiết cho cuộc sống của mình, thì mình sẽ review trên kênh của mình. Và cái chủ đề cuối cùng đó là chủ đề chữa lành. Thì đối với cái chủ đề chữa lành này thì trước kia mình có xây dựng một cái chuỗi video quá trình hai anh em mình đi ra Bắc, và mình thích cắm trại, ngày xưa mình thích cắm trại. Thì những cái video này nó là những cái cảnh đẹp và những cái quá trình cuộc sống hàng ngày thôi, nhưng mà nó sẽ không có cái phần dẫn chuyện của mình, mà nó chỉ là những cái câu chuyện trong cuộc sống hàng ngày. Và khi mà xem những video này, nó sẽ là những cái video về cuộc sống hàng ngày, những cái video về âm thanh trong cuộc sống, chẳng hạn như thiên nhiên, âm thanh từ thiên nhiên, từ những cái loài côn trùng nó kêu, và những cái cảnh đẹp mà mình quay được. Đối với mọi người, nếu mọi người có tìm hiểu về cái việc mà chúng ta nghe những âm thanh thiên nhiên và chúng ta nhìn những cái phong cảnh thiên nhiên, thì nó sẽ giúp ích cho cái quá trình chúng ta sống và chúng ta hạnh phúc hơn. Bởi vì đã có rất là nhiều nghiên cứu mà mình đã chia sẻ ở những video trước đó về cái việc là chúng ta nhìn những người mà nhìn vào
phong cảnh thiên nhiên nhiều hơn và nghe những cái âm thanh từ thiên nhiên nhiều hơn, thì cái sóng não của họ đẹp hơn so với những người mà chỉ vùi đầu vào những cái tòa nhà công sở, chỉ vùi đầu vào những cái thiết bị công nghệ xoay quanh chúng ta. Đó là những cái chủ đề mà mình sẽ phát triển xuyên suốt trong cái kênh YouTube của mình trong năm 2024 này. Và mình nghĩ rằng những cái chủ đề này sẽ quan trọng cho sức khỏe, cho cuộc sống của mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video đến tận cái phút này. Mình hy vọng là cái video này nó là một cái nguồn cảm hứng cho bạn để bạn có thể bỏ phố về vườn. Mình biết là trong cái quá trình bỏ phố về vườn có rất là nhiều người có ý nghĩ này, nhưng mà không phải ai cũng dễ dàng để làm được, bởi vì chúng ta còn rất là nhiều thứ xung quanh cuộc sống của chúng ta. Nhưng mà mình nghĩ rằng nếu chúng ta chọn một mục tiêu và nhìn những cái khó khăn đi kèm với cái mục tiêu đó thì mình sẽ giải quyết từ từ. Và mình đừng có nhìn những cái khó khăn đó trước, bởi vì khi mình nhìn những cái khó khăn đó trước thì mình nghĩ là sẽ khó làm được. Và cuộc đời nó lôi mình đi thôi. Nhiều khi có những khó khăn mình nghĩ mình sẽ không làm được, nhưng mà cuộc đời nó lôi mình đi thì mình sẽ làm được. Chỉ lựa chọn một mục tiêu và mình đi theo cái mục tiêu đó. Cho tới bây giờ thì mọi thứ nó vẫn chưa ổn với mình, nhưng mà mình nghĩ cuộc đời nó sẽ kéo mình đi và những thứ xung quanh đó mình sẽ giải quyết từ từ. Cảm ơn bạn đã xem video này và cảm ơn bạn đã lựa chọn video của mình để xem trong hàng ngàn hàng vạn video hay khác ở trên Internet. Chúc bạn có một ngày khỏe, vui khỏe và sống an lành. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video thú vị kế tiếp. Bye!